Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Trong video này Bình Khuyên sẽ chia sẻ một món nấu nhanh gọn lẹ cấp tốc. Món cà tím sốt tương tỏi luôn là món yêu thích của gia đình mình. Với vài mẹo nhỏ này thì anh chị em và các bạn sẽ thấy cà lên màu sắc đẹp và không bị ra nước. Ngon ghê chưa? Cà mềm thấm vị, vỏ tím màu đẹp mộng mơ. Làm món này anh chị em và các bạn cần có cà tím. Hôm nay mình khuyên mua 1 kg. Mình có 50g hành tím để làm hành phi, hành lá để chút xíu mình nêm, ớt, nửa củ tỏi, 10g gừng, 1 muỗng canh, mè rang, với lại tinh bột bắp để chút mình làm cho cái nước sốt sệt. Do là mình ăn cái vỏ luôn thành thử phải rửa cho thiệt là sạch. Sau đó mình cho lại vô thau để mình ngâm với lại nước muối. Rồi sau đó mình sẽ rửa lại một lần nữa cho thiệt là sạch. Cà sau khi mình rửa sạch, cho vào đây giấm để làm cho cà không bị thâm đen. 2 hoặc là 3 muỗng canh đều được. Mình cắt cái đầu cà bỏ đi để cho nó lên màu đẹp. Thì anh chị em và các bạn mua cái cà màu tím tươi á, nó đẹp hơn là cà tím đậm. Tuy nhiên cà tím đậm mình làm cũng đẹp luôn. Mua cà mình lựa cái trái cà cứng và không có bị đốm đen, nhưng mà hôm nay mình khuyên mua nó không có được ngon do hết cà rồi đó, nó hơi xấu xấu chỗ này. Cắt cái đuôi này luôn. Sau đó mình chẻ dọc đôi cái cà, hoặc là tùy theo anh chị em và các bạn chẻ tư cũng được nữa, tức là mình cắt ngang qua một lần nữa vậy nè, nhưng mà mình để vậy luôn cho nó đẹp. Ngâm ngập trong nước, úp cái mặt nó xuống vậy để cho nó chìm trong nước, rồi mình ngâm trong vòng khoảng 5 phút. Mình nấu nước để hấp cà. Nếu không có xưởng hấp thì anh chị em và các bạn hấp cách thủy cũng được. Hấp cách thủy tức là mình cho vào đây một cái vỉ á, cái sau đó mình cho cà vô. Hoặc là luộc cũng được luôn. Trong lúc này mình lục tỏi, rửa cho thiệt sạch. Gừng anh chị em và các bạn nạo vậy nè. Hoặc không thì mình lấy cái muỗng nào cũng được luôn. Rồi bằm hoặc là xay 40g tỏi, 10g gừng, như vậy là xong rồi. Rồi xay ớt, sốt sẽ gồm có dầu hào, đây là cái muỗng canh hay là tablespoon 15ml. Mình lấy 1 muỗng canh vuông đầy, 2 muỗng canh nước tương. Cái nước tương này nó có vị mặn, nếu như mà nước tương khác thì anh chị em và các bạn cho nhiều hơn chút nha. Bột nêm 1/2 muỗng cà phê, 1 nhúm muối nhỏ, 1,5 muỗng canh đường nâu hay là đường cắt vàng, và 1 muỗng canh giấm. Chút xíu tiêu. Sau đó mình quậy tan đều. 1 muỗng cà phê tinh bột bắp hoặc là tinh bột năng, tinh bột khoai tây đều được. Với lại 1 muỗng canh nước mình quậy tan. Hành này mình sẽ làm hành phi, nên chị em và các bạn có hành phi rồi thì khỏi cần làm. Đừng úp vỏ cà xuống dưới sẽ bị xấu, nó sẽ bị mất cái màu tím. Và cho cà vô hấp khi nào mà nước sôi.
cũng nhanh lắm, khoảng 10 phút cho đến 12 phút thôi là chín. Đậy kín nắp và trong lúc này mình đi làm sốt. Lấy một cái nồi hơi cao một xíu, mình cho vô 2 muỗng canh dầu ăn, dầu nào cũng được, mình khuyên lấy cái dầu bắp cho thơm. Và dầu vừa nóng không cần sôi. Đường tỏi bằm mình cho hết vô luôn, chừa cái ớt này lại chút mình cho sau để cho ớt giữ màu. Sau đó anh chị em và các bạn phi thơm lên. Khi nhìn thấy tỏi nâu vàng, lúc này mình tắt lửa, vẫn tiếp tục đảo cho tỏi giòn, rồi cho ớt vô luôn. Như vậy thì ớt nó giữ được cái màu. Rồi mình đảo qua, cho lại ra dĩa, như vậy chút xíu nữa tỏi nó giòn. Mình can ra, mở bếp trung bình, mình cho hết chén sốt vô, cho thêm khoảng 50 ml để mình tráng hết cái chén này, lấy hết gia vị ra và nấu cho sôi lên. Sau khi sôi lên rồi, anh chị em và các bạn sẽ nếm coi vừa khẩu vị gia đình không. Rồi như vậy là vừa lắm. Lúc này mình mới để lửa trung bình nhỏ xuống, quay cái chén bột lúc nãy, sau đó cho vô từ từ. Anh chị em và các bạn sẽ cho đến khi sệt đúng như ý muốn của mình nha. Vừa cho vừa quậy, mình khuyên cho hết luôn á. Rồi mình sẽ nấu sôi lại trong vòng khoảng 1 phút là mình có sốt. Mình cho nó hơi sệt sệt, bởi vì chút nữa cà tím ra là nó sẽ bị chảy nước, thì cái này sệt vô là nó vừa luôn. Vậy là được nè. Sau khi đủ 10 phút, anh chị em và các bạn sẽ kiểm tra cà chín mềm luôn, bằng cách là mình xăm đũa. Đó, mình làm như vậy thì bên dưới nó cũng trắng, mà bên trên nó giữ được cái màu tím. Chị em và các bạn đừng lật ngược lại là nó sẽ bị thâm đen đó. Đây, cà mềm quá chừng. Mình sẽ cho ra ngoài dĩa nha. Và mình lật ngược lên. Mình khuyên để lật ngược lên để chút mình cho sốt lên đó. Cà trắng phau luôn á. Bên dưới thì là màu tím đẹp nè, y chang như là ban đầu. Cà chín mềm, một món nấu nhanh gọn lẹ cấp tốc cho gia đình, vừa rẻ vừa ngon vừa bổ nữa. Nó mềm quá chừng luôn á. Mình lấy đũa xăm vô như vậy để khi mình cho sốt vô là nó thấm vào trong luôn. Cà chín mềm với nước sốt sệt. Mình cho hành lên khi còn nóng cho hành nó chín. Thơm quá cô bác anh chị em và các bạn ơi. Cuối cùng mình cho tỏi. Mè mình sẽ giã xong sau đó mình cho lên trên. Mình khuyên tin chắc là sau khi làm món này xong, cô bác anh chị em và các bạn mình sẽ làm hoài luôn đó. Món này mình khuyên nấu rất thường. Mình sẽ lật miếng cà lại nè, để nhìn thấy màu tím đẹp. Wow, đẹp chưa? Với vài mẹo nhỏ này thì anh chị em và các bạn sẽ thấy cà lên màu sắc đẹp và không bị ra nước. Mến chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu ngon, cùng ăn ngon, và nhớ để lại bình luận cho Bình Khuyên biết món này có vừa khẩu vị gia đình. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Một dĩa cơm nóng hổi, hành phi lên trên nữa, quá chừng ngon luôn cô bác anh chị em và các bạn ơi. Thích hợp cho các cô bác anh chị nào mà bận á, làm món này cho gia đình, chỉ cần một món là mình có một bữa cơm ngon.
Cái này mà có tóp mỡ nữa là hết sảy.